nay mình sẽ làm bếp nha. Đầu tiên này đi, con làm dữ lắm rồi đó. Đầu tiên bạn sửa cho mình cái hũ, chế hồ vào. Chế hết trơn hồ. Chế xong các bạn cho mình 2 nắp nước. Hai nắp nước đi các bạn. Một nắp rồi. Thêm một nắp nữa các bạn. Xong. Các bạn sửa cho mình một miếng muối nha, để vào cái ly. Nước rửa chén. Khuấy đều lên. Khuấy đều lên nha các bạn. Khuấy thì cần nhanh, lẹ. Khuấy xong các bạn cho một nắp nước rửa chén các bạn. Đủ một nắp rồi nha các bạn. Bạn chế vào. Khuấy đều lên các bạn. Khuấy cho nó ra màu vàng hay cờ vàng. Khuấy đều lên. Khuấy chừng nào cho nó lên bọt nha. Xong, giờ bạn muối nha. Cho ít nước thôi. Mình sẽ tiếp mình chế tí xíu nước nha. Tí xíu nước là được. Khuấy cho muối nó ra. Khuấy xong sẽ để vô đây từng giọt các bạn. Rồi, khuấy lên. Khuấy thiệt là mạnh lên. Bạn đừng quên nha, nhớ là bạn sửa soạn cho mình cái nắp gì cũng được, miễn sao là nắp. Rồi bạn sẽ xong các bạn sẽ bỏ slime vô nha. Khuấy thiệt là đều. Ít nữa bạn để tiếp. Như này. Khuấy nữa. Khuấy cho sao cho hết luôn. Sắp thành slime nha các bạn. Thấy vai luôn. Bạn thấy nó thành bột bột vậy là bạn sẽ nó thành công rồi đó. Khuấy nữa nha. Khuấy nữa, bạn thấy còn muối lớp dưới bạn sẽ khuấy lên nữa. Và chế vào. Mỗi lần chế cũng được ít ít thôi nha bạn, đừng có chế nhiều quá, cũng cứ chế ít quá như bạn chế vừa thôi. Khuấy nữa các bạn. Khuấy chừng nào cho nó thành slime thôi. Sắp thành rồi. Tiếp nữa.
giảng.